Xin chào anh em đã quay trở lại với kênh của em, Hoàng Chốt Bóng Bàn. Và ngày hôm nay mở đầu sẽ là một lời chúc từ Hoàng Chốt đến tất cả mọi người. Chúc mừng năm mới mọi người. Chúc mọi người sang một năm mới luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, may mắn và thành công. Happy New Year. Chúc mọi người an khang thịnh vượng, vạn sự như ý. Và ngày hôm nay em Hoàng Chốt xin chia sẻ hướng dẫn cho mọi người một kỹ thuật cơ bản nữa. Đó là kỹ thuật tước cổ tay. Với những ai mà đang gặp khó chịu về những quả giao bóng lỏng của đối thủ thì chúng ta nên học cái kỹ thuật này. Cái kỹ thuật này nó sẽ làm cho mình đỡ quả đấy dễ dàng hơn, áp chế đối thủ nhiều. Nó sẽ cực kỳ hiệu quả trong kể cả khi mà mình đánh đôi nữa. Nó sẽ gây áp lực cho đối thủ. Một là anh em giao lỗi, hai là ai mà đánh một càng thì cực kỳ sợ quả tước này luôn. Cửa hàng Hoàng Chốt Bóng Bàn xin kính chào quý khách. Với nhiều năm kinh doanh các sản phẩm dụng cụ bóng bàn, chúng tôi đã tạo được uy tín lớn trên toàn quốc với các sản phẩm chính hãng, giá cả cạnh tranh và dịch vụ giao bán hàng tốt nhất hiện nay. Cửa hàng Hoàng Chốt Bóng Bàn cũng vô cùng đa dạng các sản phẩm, mẫu mã đến từ các thương hiệu lớn như Butterfly, Zola, Xiom, Itaku, Yasaka. Đến với Hoàng Chốt Bóng Bàn, bạn sẽ được kiện tướng bóng bàn tư vấn về sản phẩm cũng như hướng dẫn về cách chơi sản phẩm đó. Hoàng Chốt Bóng Bàn 112 Bế Văn Đàn, Quang Trung, Hà Đông. Số điện thoại 056 916 8888 hoặc 056 853 6666. Xin chân thành cảm ơn. Giờ mình sẽ làm mẫu một vài quả để anh em có thể hình dung được động tác này trước. Bắt đầu nào, hiểm ra bóng lỏng nhé. Đấy, thường thường những quả bóng lỏng anh em cắt hay bị bỏng bung này, cắt hay bị bỏng này, đối thủ sẽ giật trước tấn công của mình và mình sẽ dùng cái kỹ thuật tước này để áp chế lại quả đấy. Đấy, mình sẽ tước sang bên trái của đối thủ. Khi đối thủ tập chỉ có một càng thì rất sợ quả này. Đấy, và bây giờ mình sẽ hướng dẫn chi tiết cái kỹ thuật này cho các bạn. Ở quả này thì cái bước chân nó tương tự với quả hất phải thôi. Hất khuôn và hất phải thì mình đã từng chia sẻ trước đây. Nhưng nó có một điểm khác biệt là quả hất phải nó tiến ra phía trước nha. Còn quả này nó sẽ tiến chéo sang ngang và cứa vào ngang thân bóng. Đấy, mình sẽ cứa ngang như này các bạn nhé. Cứa vòng ngang theo quả bóng, vòng theo cái đường của nó, vòng theo cái đường của nó để tạo được thành một cái xoáy ngang. Chính vì thế cho nên là nó đối phó với những quả bóng lỏng rất là tốt. Bởi vì những quả bóng lỏng thường nó đi thấp, không có điểm cao để mình hất, thì mình sẽ chọn phương án là tạo xoáy ngang vào bóng. Đây nhá, mình sẽ cứa thử cho các bạn xem nó sẽ xoáy ngang như này. Đấy, tạo xoáy ngang này, cứa tạo xoáy ngang, cho quả bóng nó chạy ngang sang bên kia nó cong một chút để gây cho cái sự khó chịu nhất định. Cái động tác chân thì bước giống của hất rồi đúng không ạ? Còn bây giờ đến cái động tác tay thì mình sẽ bước vào rồi này, để cái tay ra này, sau đó gần quả bóng vào, gần bóng xong mình bẻ tay và đẩy quanh lườn, cứa quanh lườn. Đấy, vừa tay này và cái này dùng cái lườn cứa quanh, dùng cái lườn mình xoay, đồng thời tay cứa. Ban đầu các bạn mới tập ấy, các bạn để sẵn như này, để sẵn này cứa đi. Sau này thì khi mà mình thành thạo rồi, mình sẽ đánh lừa bằng cách là đầu tiên mình sẽ hướng cái bàn vào sang đây, xong khi nào mà tiếp xúc bóng mình sẽ quay về hướng còn lại thì nó sẽ đánh lừa đối thủ. Đấy, còn bắt đầu mới chơi thì mình cứ bẻ sẵn ra trước, bẻ sẵn ra nhé, sau mình cứa sang. Chúng ta có thể tự tập một mình luôn, hãy tập một mình trước. Chứ các bạn này mình ốm, giọng của mình nó bị, mình ốm một chục ngày nay rồi, hết gút rồi là đến chân trước các thứ. Ai mà theo dõi Facebook của mình thì thấy mình đăng tải liên tục cái tình trạng ốm đau, nhưng mà không sao. Chúng ta sẽ tự tập một mình bằng cách thả bóng này, đừng thả cao, hãy thả thấp thôi và bẻ tay ra sẵn, quạt cái lườn sẵn này, cứa cái lườn vào, xoay cái lườn vào, xoay lườn, đấy, xoay lườn quấn quanh, mình bẻ tay sẵn này, cứa, giống như kiểu mình giống quả ra bóng xoáy ngang này, nhưng mà mình sẽ dựng vợt ra, cứa. Anh em là muốn nó nhiều lực hơn thì cứa ra phía trước một chút là nó cực kỳ nhanh và nhiều lực. Cứa này, để sẵn này, cứa này. Thì sau khi mình cứa một vài rổ mà nó đã thành thục rồi thì mình có thể là nhờ bạn đưa bóng. Sau khi mình thành thục rồi đúng không ạ, thì bắt đầu mình bẻ cái cổ tay lại như thế này để nó hướng sang bên này, thì đối thủ mình nghĩ mình sẽ đánh sang bên này.
đúng không ạ? Nhưng mà khi mình vào mình lại bẻ thằng góc này, khi gần đến bóng rồi mình bẻ lả cái cổ tay ra thì là sẽ đánh lừa đối thủ. Đây là một cái chiêu thức lườm dao gắp thịt. Đấy, đầu mình cũng hơi lắc sang bên này tí, nhìn vào cái hướng mình giả vờ đánh thì là 100% đối thủ sẽ bị lừa. Ở trong những quả đầu tiên đối thủ sẽ bị lừa ngay, còn đương nhiên khi mà mình đánh quen rồi đúng không ạ, thì người ta bắt bài lại mình thì mình lại tìm cách khác để lừa sau. Được chưa? Đấy, đảo. Và vừa rồi là cái kỹ thuật tay của mình khi mình mà đánh bóng. Còn bây giờ là cái tiếp theo đó là các bạn phải để ý đến thời điểm đánh bóng. Tức là thời điểm là cái bóng nó đẩy vào bàn, khi mà bóng lên cao nhất thì mình sẽ tước vào thì nó sẽ dễ dàng hơn. Phải căn được cái thời điểm đấy thì nó sẽ cực kỳ dễ dàng cho các bạn. Chứ đừng chưa vào đã đánh luôn, chưa đẩy lên đánh luôn rất dễ hỏng, hoặc là nó muộn quá là rất dễ hỏng, đúng không ạ? Chỉ có những cái người mà cao rồi, đỉnh cao rồi thì họ sẽ có thể điều chỉnh được cái nhịp đấy, họ có thể sớm hơn bình thường hoặc muộn hơn bình thường vẫn vào được. Nhưng mình mới tập mới chơi, chúng ta nên đánh và chọn thời điểm bóng cao nhất cho nó dễ. Đoạn này rồi thì mình sẽ phải nhờ một bạn tập đưa bóng cho mình hoặc tung bóng sang. Tung bóng sang này nó cũng là bóng lỏng mà, tung sang như này cũng được, nhưng mà để mà đưa được thì tốt hơn. Đấy, chúng ta sẽ nên tập ở đoạn khoảng giữa bàn này trước để có thể hình dung được tốt hơn. Bắt đầu đứng sẵn này, đầu tiên chúng ta đứng sẵn này và ngửa tay ra sẵn, hướng ngang, đúng không ạ? Mới rồi, đúng rồi. Đấy, bóng lỏng này mình sẽ hướng ngang như thế này, mình sẽ chọn thời điểm bóng cao nhất trước, giống như ở hất thôi, mình sẽ bước vào đồng thời, đúng không ạ? Lại nhá, đứng sẵn, sau đó này đảo tay, rồi sau đó đấy, sau khi mà mình chọn được cái thời điểm bóng tốt rồi thì tiếp đến đó là góc độ mặt vợt. Góc độ mặt vợt bao nhiêu là đủ? Thì ở quả này mình phải tùy cơ ứng biến nhiều lên. Cái ở quả lỏng ấy thì mình nghĩ là ngửa vợt ra như này, dựng vợt lên nhảy là đủ. Nhưng nếu ở quả xoáy xuống hơn thì mình phải ngửa vợt ra thêm và vẫn cứa như thế, nó vẫn vào nha, vẫn vào bình thường. Ngửa vợt tước, được chưa? Tước, được chưa? Lại dùng cả tay cả lượn tước. Rồi bây giờ đến xoáy lên. Nếu xoáy lên chúng ta sẽ xoa ở trên đầu bóng cũng vẫn được. Và bây giờ là xoáy ngang lên các bạn nhá. Xoáy ngang lên. Úp vợt, xoáy lên thì mình sẽ úp vợt hơn. Bóng ngắn ở đâu thì mình sẽ bước lên đấy. Khi mà tập luyện với cả có bạn tập rồi thì mình sẽ nói với các bạn là gì? Đưa cho mình tất cả các điểm trên bàn để nó giống trong thi đấu. Giống trong thi đấu càng nhiều thì anh em ra thi đấu càng bỡ ngỡ hơn. Còn chủ yếu hôm nay là mình sẽ dùng quả tước để đỡ ra bóng lỏng. Mình nhảy ra ngay, bước ra. Rồi, thời ngày xưa ấy, cả nước đánh trái yếu ấy thì các vận động viên rất hay sử dụng quả tước này. Quả tước này cực kỳ lên ngôi luôn. Nhưng dạo gần đây đã bị mai một đi chính bởi vì các vận động viên đánh trái đã hay hơn, đã chuyển sang đánh hay càng nhiều hơn nên quả tước này dần dần mai một đi. Nhưng ở nghiệp dư chúng ta thì vẫn có rất nhiều người yếu trái và sợ quả này. Tước thẳng bụng luôn. Rồi.
Và bây giờ là một vài những tình huống mà ứng dụng trong thi đấu. Đầu tiên mình sẽ dùng quả này ở trong tình huống đỡ ra bóng của đối thủ trước. Quả này nó chỉ là quả tiền đề để mình đánh những quả sau thôi, quả mồi ấy. Còn mình vẫn phải tập trung ở những quả bóng tiếp theo của 2, 3, 4 chứ không phải là mình sẽ đánh một quả ăn ngay đâu. Tước. Đấy, tước xong mình phải lùi ra chuẩn bị ngay cho đối thủ có thể câu trái hoặc giật phải. Mình lùi ra mình phản công ngay. Đấy, mình có thể là biến hóa một vài điều, lắc đầu lắc điếc các thứ lên nhìn cho nó hoa mỹ, và cái thứ hai là lườm ra con thịt đánh đối thủ luôn. Đấy, thay vì những quả này mình cắt đúng không ạ, mình cắt gò nó bổng lên tước, nó ăn luôn thì được thì càng tốt đúng không ạ. Đấy, tước vào giữa người này. Đấy, đấy, tước cho đối thủ chới với là phản công vào. Các bạn lưu ý này, đấy như mình ấy, mình chưa hất tước xong mình đã lùi ra là nó rất dễ hỏng. Làm xong đủ động tác đã mới lùi ra thì nó hiệu quả. Đấy, đấy là cái lỗi mắc phải đấy. Xong đã, đúng không ạ, xong đã, mình sẽ lùi ra sau. Đấy. Tiếp tục lại một tình huống nữa mà mình có thể sử dụng quả này. Tước xong phải lùi ra ngay. Nhiều lúc mình đang tập tước ấy, mình cứ thế là tước rồi, nhắm mắt nhắm mũi tước rồi bạn ạ. Kể cả cao mình cũng tước cho nó máu. Đấy, ngày xưa mình từng tập như thế đấy, đã tập tước là chỉ có tước thôi, không có anh kiểu khác nữa. Đấy, rồi, tốt quá. Đấy, bước sâu vào tước, đừng chập chờn. Bước sâu vào, đừng chập chờn các bạn. Chập chờn là hỏng rồi, đúng không ạ? Và vừa rồi mình đã chia sẻ, giới thiệu cho anh em kỹ thuật tước cổ tay trong bàn của mình xong rồi. Cảm ơn anh em đã xem video. Và nếu có nhu cầu mua dụng cụ bóng bàn hay luyện tập thì liên hệ mình nhé. Mình luôn có những cái ưu đãi dành cho anh em theo dõi đăng ký kênh. Cảm ơn anh em rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.